Được thì anh Quỳnh cứ ở trên sân khấu này. Con trân trọng kính cung thỉnh sư bà Thế tử Tâm Thường cùng với lại Phật tử. Sư ca biết là quý vị thời gian còn ở đây rất là nhiều, thôi lỡ mình nán lại đi, mình dành tràng pháo tay nồng nhiệt và xin trân trọng kính mời nữ ca sĩ Hoàng Thục Linh nè, nam ca sĩ Quốc Khanh, rồi
nam ca sĩ Mạnh Quỳnh quay trở lại để ban tổ chức chúng tôi sẽ có vài lời trước khi kết thúc, rồi có những bó hoa gửi tặng. Bởi vì chương trình ngoài quý đồng hương Phật tử ra có ban nhạc Hoa Đăng nè, rồi có các ca sĩ địa phương của mình bởi vì về sớm nên là không có cơ hội để tặng hoa, nhưng mà cũng cảm ơn đến tất cả quý đồng hương rất nhiều dành thời gian về đây phát tâm cúng dường. Tùy tất cả mọi thứ đều tri ân hết. Xin cảm niệm công đức đến tất cả quý vị đã có mặt ở đây, và con xin trân trọng kính mời sư bà, rồi sư cô Từ Liên, rồi cả sư cô ở tiểu bang khác qua sao không sư cô? Nhất niệm là rồi. Dạ. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch chư tôn đức, kính thưa quý quan khách, quý đồng hương Phật tử, tất cả quý mạnh thường quân, quý thương gia nghiệp chủ. Hôm nay có vui không à? Dạ vui. Ăn có ngon không? Dạ ngon. Quý cô quý chú phục vụ các quý vị có vui không? Dạ vui. Là hết lòng, hết dạ, đoàn kết và giúp đỡ chùa rất là nhiều. Cho nên quý sư rất là cảm ơn tất cả các anh chị đã giúp đỡ cho chùa bằng tất cả những tấm lòng, hết lòng hết dạ mà giúp cho chùa, từ những cái việc nhỏ tới việc lớn. Cho nên không biết nói cái lời như thế nào để cảm ơn hết tất cả các vị. Cô là đại diện cho ban tổ chức, là chân thành tri ân quý Hòa Thượng, quý Thượng tọa Đại Đức Tăng Ni đã về đây tham dự. Cũng cảm ơn tất cả các quý đồng hương Phật tử, quý mạnh thường quân, quý quan khách, quý thương gia nghiệp chủ, các nhà bảo trợ đã ủng hộ cúng dường. Cảm ơn ban MC, ban các ca sĩ, ban tiếp tân, ban tiếp lễ, ban trật tự, ban âm thanh ánh sáng, cộng đồng người Việt tại Georgia. Cảm ơn ban tra soạn, quý cô chú ở trong đạo tràng của chùa Từ Liên, quý nhất là gia đình của chú David Lee và anh Khoa Vương. Gia đình chú David Lee đã giúp đỡ cho chùa mượn cái không gian của warehouse của chú để ở bên chùa có cái chỗ để mà làm cho thức ăn cho nó sạch sẽ tươm tất. Chú đã hết lòng giúp đỡ. Cô xin thay mặt cho chùa cảm ơn hết tất cả mọi người, tất cả mọi người nha, là đã hết lòng, hết sức, là cùng đồng lòng mà hết lòng nữa giúp đỡ cho chùa. Cho nên cô đại diện cho chùa là rất là cảm ơn tất cả mọi người. Kính thưa quý vị, mặc dầu là ban tổ chức đã hết lòng làm việc cho thiệt là tốt, nhưng mà chắc chắn cũng không có tránh khỏi những thiếu sót. Cho nên cô xin mong quý vị là niệm tình hoan hỷ cho nếu có những thiếu sót. Nam mô Di Đà Phật. Sau cùng là cô cũng xin kính chúc gia đình quý vị được tam bảo gia hộ, được nhiều sức khỏe, an vui và hạnh phúc. Nam mô A Di Đà Phật. Dạ, Nam mô A Di Đà Phật. Hàng Phật tử chúng con cũng kính chúc cho sư bà với lại sư cô Tình Như được nhiều sức khỏe, và đạo tràng sẽ cùng với sư cô và sư bà hết lòng hết tâm trong khoảng thời gian ngắn nhất để ngôi Đại Hùng Bảo Điện của chùa Từ Liên sớm hoàn thành, để bớt phần nào nữa lo. Không ăn không ngủ được quý vị, cứ lo, cứ gọi hoài sao không chương trình ok không được không,